Sống ở Sài Gòn có ổn không? Trong những ngày thế này, bọn mình với những người bạn của nhau hay hỏi thăm về nhau như vậy đó. Có lẽ những khó khăn ngày càng nhiều hơn ha. Cuộc sống cũng không dễ dàng gì, có phải không ạ? Khiến những lo lắng về tương lai cũng nhiều hơn nè. Dường như chúng ta mong muốn quay trở về gia đình nhiều hơn, gia đình sum họp gắn bó cùng nhau nhiều hơn qua các bữa ăn ha. Cảm giác an toàn thực sự đến từ gia đình mà. Gia đình của mình luôn duy trì các bữa ăn cùng nhau và chia sẻ cùng nhau nhiều điều khi sum họp gia đình là một niềm vui ha. Sáng nay thì lại lít kích ha. Tiếng dao nè, cắt nè. Do nhà mình nấu bánh canh sườn non nè. Nước dùng thì có vị ngọt tự nhiên từ thịt tươi ha, ngon lắm, sườn non mà. Lại thêm vị ngọt thanh mát từ củ cải và cà rốt. Nó không những ngọt, không những thanh mát mà thơm lắm nha. Vì thì sườn vừa tươi này và có hành tây thơm nữa ấy mà. Buổi sáng thì có món ăn vừa thanh mát vừa đủ dinh dưỡng thì tuyệt ha. Gia đình mình bảo rằng ăn món này là đủ năng lượng để đi học đi làm, lại được ăn cùng nhau ở nhà thì thích lắm nha. Nhà mình thì hôm nay nấu cái món bánh canh thì sử dụng cái sườn non, bởi vì nhà mình thích cái sườn non. Còn nếu như thích thì mọi người có thể nấu giò heo, thịt heo nạc ha. Còn nhà mình thì chỉ đặc biệt thích sườn non thôi, nên là mình hầm sườn non để lấy nước dùng. Cái hầm nước dùng thì mình để lửa nhỏ thôi cho nước nó trong. Và nãy giờ thì sườn non cũng mềm rồi đó, nên là mình bỏ thêm cà rốt vào. Cà rốt và củ cải làm cho nước ngọt hơn ha. Và nó cũng là một loại rau củ để mình hầm chung để ăn với bánh canh. Các con thích ăn thịt nó mềm á, nên là mình hầm sườn non cũng rụt một chút xíu, mềm hết rồi. Mình cho hành tây vào cho nó thơm. Cho nấm sau cùng ha. Nồi nước lèo này thật sự bay mùi nãy giờ rất là thơm luôn. Và chắc chắn nó rất là chất lượng. Bởi vì nào là từ nước ngọt từ sườn non này, từ cà rốt củ cải này, nấm nè, rất là chất lượng luôn. Mình nêm lại gia vị xem thử đã vừa ăn chưa ha. Mình thấy lạc nên mình thêm muối. Sau khi mà nêm đầy đủ gia vị xong rồi á, cuối cùng thì mình mới nêm một chút xíu nước mắm để cho nó dậy cái vị lên. Nước mắm thì luôn luôn là mình sẽ nêm sau cùng và để ăn liền luôn đó, chứ mình sợ là khi nêm nước mắm trước á, nó sẽ làm chua cái nước dùng. Bạn có bao giờ tự hỏi bản thân rằng nếu không làm công việc này thì làm công việc gì hay không ha? Bạn có nghĩ mình sẽ chuyển từ công việc có kinh nghiệm và quen thuộc sang một việc mới hay không? Dù đã làm công việc kinh doanh trong ngành may đồng phục được hơn 20 năm, nhưng mình luôn tự hỏi nếu không kinh doanh trong ngành may này nữa thì mình sẽ làm nghề gì? Mình từng rất tự tin với trình độ của mình và tự tin với kinh nghiệm làm việc của mình ở marketing và sale. Và mình đã rất tin rằng khi mình mở công ty riêng sẽ có rất là nhiều thuận lợi luôn. Nhưng trong 20 năm kinh doanh của mình đã có rất nhiều vấp ngã và sai lầm. Mình có thành công rồi thất bại, rồi mình lại đi tiếp nè, rồi mình lại có tình hình kinh doanh ổn định. Nhưng không phải lúc nào cũng suôn sẻ đâu nha. Có những lúc thực sự rất là khó khăn. Và mình nhận ra rằng khi ai đó có nhiều thứ, không hẳn là người ấy giỏi. Hay khi ai đó mất đi nhiều thứ, không hẳn là người ấy dở đâu ha. Có một điều mà không trường lớp nào có thể cho bạn, đó chính là cơ duyên. Có kiến thức, có kinh nghiệm chỉ là điều kiện cần thôi, nhưng chưa đủ để giúp bạn thành công nè. Bạn may mắn thì có cơ duyên tốt, còn không thì ngược lại nè. Vừa rồi có một em gái mới vào nghề kinh doanh may bảo với mình rằng em căng thẳng và buồn đến mất ngủ luôn. Hỏi mình có yêu nghề không thì mình chắc chắn là có rồi, nhưng đôi khi lại thấy nghề này cũng thật là bạc đó nha. Nói vui như vậy đó, phải
phải chăng thấy bạc vì người ta thi nhau hạ giá để cạnh tranh và bỏ qua luôn chất lượng? Có phải là quyết dìm nhau xuống đáy không đây? Phải chăng thấy bạc vì làm gì có công bằng trong một mối quan hệ giữa mua và bán ha? Bao công sức làm sản phẩm mẫu chỉnh chu nè, để sau đó người ta lại lấy mẫu của mình cho bên khác sản xuất. Quá nhiều điều khiến cho người có lý tưởng nhất cũng phải chạnh lòng ha. Nên những va chạm mà em ấy đang gặp trong nghề này chỉ mới là những điều nhỏ nhỏ thôi nha. Đi tiếp sẽ còn vô vàn những thử thách về độ lì của cảm xúc và độ cứng của tinh thần nè. Mình thì chỉ biết động viên em ấy rằng cố lên. Đó cũng là động viên bản thân cố gắng nhé. Và bạn biết không, nấu ăn là cách để giải tỏa căng thẳng ha. Nấu ăn giúp có thêm nhiều niềm vui nè. Đây mình làm món thịt kho, mình sử dụng thịt ba rọi rút xương. Vì nhà không có ai ăn da đó, do vậy là mình bỏ da ra luôn à. Mình sẽ ướp gia vị nha. Muối này, nhà mình thì sử dụng cái loại muối hồng á, chút xíu bột ngọt, chút xíu tiêu này. Trộn lên cho thấm gia vị vào thịt. Bây giờ mình đi bỏ một chút trứng tỏi nha. Rồi mình đem một chút xíu đường. Mình để cho dầu nóng rồi mình bỏ một chút xíu đường vào để tạo màu nha. Rồi đường bắt đầu ra màu rồi nè. Không biết cả nhà sao chứ mình thật sự là rất thích cái mùi mà của cái đường cháy xém xém á, cái thơm kiểu gì á. Công nhận cái món thịt kho mà nếu như có cái mùi đó nó đặc biệt hơn liền á. Bây giờ mình cho thịt vào nha. Và ở tuổi trung niên của mình như bây giờ, khi đã đi qua giai đoạn liều lĩnh, đã qua cái giai đoạn điều gì mình cũng muốn xông pha vào làm, thì có lẽ không dễ gì để mình bắt đầu lại một lĩnh vực mới ha. Nhưng nếu được lựa chọn giữa thảnh thơi với hay làm, mình cũng sẽ lựa chọn làm việc nhiều nha. Kiểu người như mình chắc chẳng thể ngồi yên được ha. Ngày qua ngày ha, cứ tự mình rèn thêm tính kỷ luật. Nghe thì có vẻ khô khan và rất nhiều sự khó tính đúng không ạ? Nhưng vốn dĩ mọi điều dù có yêu thích đến mấy thì cũng có lúc vì lý do gì đó mà nản lòng không thể chu toàn ha. Chỉ có tính kỷ luật mới giúp cho mình làm tốt. Và dẫu như mình vui hay buồn, dẫu thích hay không thích, dẫu ở điều kiện thế nào thì mình cũng làm được ha. Mình thích nấu ăn không? Thích lắm đó ạ. Vì thế mà giờ đây mình tiếp tục khởi nghiệp với việc chia sẻ thực phẩm quê, thực phẩm tự làm và các đặc sản nè. Sự kiên trì và tính kỷ luật giúp cho mình duy trì các công việc ha. Tìm hiểu, chia sẻ trang phục xinh nè, món ăn ngon miệng nè. Và giờ đây mỗi ngày mình tập nhìn cuộc sống nhẹ nhàng hơn. Dẫu mỗi ngày đi qua không lúc này thì lúc khác cũng có chuyện đau đầu ha. Từ cư xử của nhân viên nè, đến cư xử của đối tác, từ công việc đến gia đình, con cái. Nhưng mình vẫn đang có cơ duyên tốt với các công việc này, nên thôi mình hãy cố gắng nha. Bạn nhỏ nhà mình thì bảo áp lực tạo nên cố gắng đó mẹ, nên con không sợ khó khăn đâu. Nhưng là ba mẹ mà thì vẫn luôn luôn mong cho con vui vẻ nè và có tự tin với công việc, nên mong mọi điều sẽ tốt lành với con ha. Và cũng dành những điều tốt đẹp nhất cho con nè. Con vui và tự tin thì là niềm vui của ba mẹ rồi ha. Sườn thì mình đã luộc sơ ha, trong khoảng 10 phút cho thịt nó mềm ra, để khi mình chiên á, nó không có lâu, nó không có bị mất nước, thịt nó không có bị sơ cứng. Bây giờ mình ướp gia vị, mình cho một chút xíu muối này, xíu bột ngọt, xíu tiêu, trộn lên. Mình bỏ tỏi vào thôi.
gỏi cho nó thơm. Rồi sau khi mình ướp xong á, thì mình để cho thấm gia vị trong vòng cỡ khoảng 20 phút ha. Mình để bên ngoài hoặc là thường giống như nhà mình thì mình để trong ngăn mát tủ lạnh. Mình pha nước sốt na để chút rồi mình làm với cái sườn ha. Mình bỏ nước mắm vào, mình cho đường ha, khuấy cho đường tan. Hôm nay mình sẽ luộc bắp cải để ăn chung với sườn non kho ha.